mới tới tôi hiểu tôi ngon mình nhầm một đó xa đừng ngoan mai mà cho lối ớt mẹ ngoan mai cho lối đây chơi đã đi mà đi chơi tôi nhấp đang này chơi tôi nhấp đang này ớt nó lẩu bay đây nha tụi ngọc nèในក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំមកបបរគ្រឿងមាន់ញ៉ាំហើយគ្រឿងផ្សំដែលខ្ញុំមាននេះខ្ញុំមានជាមួយនឹងមាន់ហានេះឈាមមាន់អូឡើងល្អខ្លាំងមែនតើហ្មងណាបន្តមកទៀតមានស្លឹកខ្ទឹមជីអាណាខ្ទឹមសក្រូចឆ្មាខ្ញីហើយនឹងការ៉ុតតោះឥឡូវហ្នឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាដំបូងឡើយខ្ញុំចាប់ផ្ដើមកាប់មាន់នេះហើយលាងវាស្អាតសិននេះឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមដាក់ស្ងោរមាន់ដាក់សាច់មាន់ចូលគល់ខ្ទឹមអំបិលស្ករសម្សៅស៊ុបនេះឥឡូវនេះខ្ញុំរៀបចំលាងផ្សិតអូឡើងល្អខ្លាំងមែនតើផ្សិតសរបស់យើងណា ឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមលីងខ្ទឹមសនេះឥឡូវហ្នឹងមាន់របស់យើងឆ្អិនហើយខ្ញុំស្រង់វាឡើង
Nấy lòng tiếng nhâm chọc đam lại sang có. Mà sai sốt. Sco só. Ẩm bál. Đã cà rốt chố. Đã chia món chố. Hệ bi dư hứ. Đông sụp nó. Sco só. Tắc trấy. Mà xay súp. Ôi bà mắc lên vì lần chui mà món á. Lấy cô bao giờ bạn thì ôi nhưng ta sạch món chố. Tòm thế nhưng đập sạch chố. Đã cái tiêu cắt chố. Ôi làm tình nổ mình tên ngon á bò cường bao giờ nhé. Ôi tình nổ khá lắm á. Ní à lời nó bộ bao giờ ăn cho anh ấy nhập được video thì nhắm. Ôi làm chui mình tên món ăn á. Nhưng đã chia ná sạc tấm mầm bóng nháy mà rếch xiếng tắt mặt té to mà tiết tắt rô má. Ôi nì bỏ dương ạ. Đã khúc hương dân tới lần tình nôn chứ anh khăn mình tên món á. Nè bộ kêu sạch mòn được bao nhiêu rồi hỏi tờ nhâm chừng môi nhâm tặng ở cái ní. Ôi chứ môi khá lắng á. Chứ anh khăn mình tên. Thôi chuyện khăn mình tên. Ô cô nhà tặng ngọt khá nế cho bố ca tập năn tesna video bọc nhau bye bye.